Suzuki cho mẹc E250 đời 209. Đạp phanh nổ máy đi, giờ không phải cắm chìa nữa nhé. Đấy, khởi động nhanh một chạm và 2 chìa mẹc mới, có để lổ tắt máy từ xa được. Tắt máy đi, đóng cửa vào đi. Đi ra xa tự động khóa cửa gập gương nhé. Đi xa khóa cửa gập gương rồi, lên kính đi. Đấy, khóa cửa lên kính nhé, để lổ từ xa này. Đấy, máy đã lổ. Lại gần là cửa mở rồi. Đấy. Đấy. 2 chìa mẹc mới này, để lổ tắt máy từ xa được luôn. Đấy. Và bật on hạ kính xuống đi. Nút start đây. Bấm 4 cái nhẹ, một cái nó auto hết thôi. Tắt điện đi. Tắt cửa vào đi. Đấy. Khóa cửa đây là tự động gập gương lên kính này. Đấy. Đây lổ từ xa này. Đấy, máy đã lổ. Tắt máy từ xa này. Đấy. Ok nhá. Mẹc E250 209. Lại gần là cửa mở này. Đấy. Nút start đây. Đấy, nổ máy đi. Đạp phanh ấn nút cái là nổ luôn. Không phải cắm chìa nữa. 2 chìa mẹc mới rất là đẹp luôn. Rồi tắt máy đi. Mở cốp này. Đấy. Đóng xuống đi. Mở cốp này. 2 chìa mẹc mới.